Chào mừng quý vị đang đến với bản tin quốc tế sáng của FBNC. Những thông điệp cho thấy Trung Quốc sẵn sàng bắt đầu một cuộc chiến ở khu vực eo biển Đài Loan không còn là chuyện lạ. Điều đáng nói là để làm tê liệt khả năng hậu thuẫn cho hòn đảo từng người bạn lớn Hoa Kỳ, một báo cáo từ Ủy ban Cố vấn nước Cờ Hoa đã hé lộ chiêu bài mà quân đội Trung Quốc có thể sử dụng, đó là đánh phủ đầu lực lượng Mỹ ở Nhật. Thực hư ra sao? Những nỗi lo ngại về một cuộc tổng tiến công sáp nhập Đài Loan của Trung Quốc từ cộng đồng quốc tế không phải là không có cơ sở khi các thông điệp răn đe trên vùng trời hòn đảo được chính quyền Bắc Kinh gửi đến gần như hàng ngày. Mới đây, 4 chiến cơ Trung Quốc đã tiếp diễn lời răn đe trên vùng trời Đài Loan. Trong bối cảnh bị Trung Quốc đưa vào thế ép, Đài Loan đã tiến hành các cuộc mài dũa khí tài. Tuy vậy, tập ở đâu cũng được nhưng đừng đến lãnh thổ nước ta. Trong sự vụ mới nhất, Việt Nam đã lên tiếng phản đối việc tàu ngầm Đài Loan tập trận tại Trường Sa, theo báo cáo hồi đầu tháng 10. Ở một diễn biến khác, Nhật Bản hủy họp báo chung với Hàn Quốc do căng thẳng ở đảo tranh chấp. Những thông tin đáng chú ý khác trên chính trường thế giới. Nga triển khai trung đoàn lính dù mới trên bán đảo Crimea. Khoảng 15 người biểu tình đã bị quân đội Sudan bắn gục. Ngoại trưởng Mỹ kêu gọi ngừng bắn vô điều kiện trong xung đột Ethiopia. Mỹ có kế hoạch đầu tư tiếp hàng tỷ đô la Mỹ vào sản xuất vaccine COVID-19. Pháp ghi nhận số ca nhiễm COVID-19 vượt hơn 20.000 ca mỗi ngày. Tất cả sẽ có trong bản tin quốc tế sáng ngày 19 tháng 11 ngay sau đây. Trong bối cảnh Trung Quốc ngày càng đẩy mạnh vào xây dựng quân đội, một cơ quan cố vấn lượng đạn Mỹ đã công bố báo cáo khuyến nghị chính quyền ông Biden nên liên thủ chặt chẽ với Nhật Bản và các đối tác Ấn Độ-Thái Bình Dương trong việc triển khai tên lửa tầm trung trong khu vực này để ngăn chặn một cuộc khủng hoảng ở eo biển Đài Loan. Cụ thể, theo báo cáo năm 2021 trước Quốc hội Hoa Kỳ, Ủy ban đánh giá kinh tế và an ninh Mỹ-Trung bày tỏ quan ngại mạnh mẽ về một cuộc tấn công Đài Loan tiềm tàng của đại lục. Ủy ban này bao gồm các cựu quan chức chính phủ cấp cao, biên soạn một báo cáo hàng năm với ý kiến đóng góp từ các chuyên gia về quan hệ Mỹ-Trung. Được chính phủ và Quốc hội theo dõi chặt chẽ, báo cáo cho biết Quân đội Giải phóng Nhân dân Trung Quốc POA hiện có thể đánh giá rằng họ có khả năng hoặc sẽ sớm có khả năng tiến hành một cuộc xâm lược vào Đài Loan nếu chính quyền Bắc Kinh ra lệnh làm như vậy. POA đã đạt được các khả năng cần thiết để tiến hành phong tỏa toàn diện hòn đảo bằng cả không quân và hải quân, các cuộc tấn công mạng và các cuộc tấn công bằng tên lửa nhằm vào Đài Loan. Đáng chú ý, báo cáo cũng thảo luận về khả năng Trung Quốc tấn công phủ đầu các lực lượng Mỹ đang đóng tại Nhật Bản để trì hoãn phản ứng của Mỹ đối với cuộc khủng hoảng eo biển Đài Loan. Để làm được điều này, Ủy ban Cố vấn của Mỹ cho biết quân đội Trung Quốc đã chứng minh khả năng tấn công chính xác và kho tên lửa cần thiết để tấn công gần như mọi tàu Mỹ đang neo đậu ở cảng Nhật Bản. Đồng thời, hơn 200 máy bay Mỹ đã hạ cánh trên lãnh thổ Nhật và tất cả các trụ sở chính cố định, cơ sở hậu cần và đường băng trong các căn cứ không quân của Mỹ ở Nhật Bản đều nằm trong tầm ngắm của Trung Quốc. Ngay cả trong cuộc hội đàm trực tuyến mới nhất giữa Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình và Tổng thống Mỹ Joe Biden hồi đầu tuần, giới quan sát tại Washington cũng cho rằng ông Tập đã nhấn mạnh lời cảnh báo về việc Bắc Kinh sẽ không loại trừ việc sử dụng vũ lực để thống nhất Đài Loan. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc dẫn lời ông Tập trong cuộc hội đàm cho biết, nếu các lực lượng ly khai đòi độc lập cho Đài Loan, ngang nhiên khiêu khích gây áp lực với chúng tôi hoặc thậm chí vượt qua lằn ranh đỏ, chúng tôi sẽ buộc phải thực hiện các biện pháp kiên quyết. Cũng chính vì những thông điệp cứng rắn đáng báo động này của Trung Quốc, Ủy ban Cố vấn Mỹ đã thúc giục chính quyền Hoa Kỳ hợp tác chặt chẽ hơn với các quốc gia đối tác để gây sức ép lên Bắc Kinh. Nếu Hoa Kỳ thuyết phục thành công các đồng minh chủ chốt, chẳng hạn như Nhật Bản, tham gia các chiến dịch quân sự chống lại Trung Quốc, sức chiến đấu của POA trong cuộc chiến tranh sáp nhập Đài Loan sẽ trở nên lung lay bội phần, báo cáo cho biết. Báo cáo cũng nhấn mạnh Mỹ nên tăng cường trang bị các loại vũ khí như tên lửa tầm trung đối đất. Đây là loại khí tài được cho là có hiệu quả chống lại bất kỳ tàu nào của Trung Quốc định đổ bộ vào Đài Loan. Về đấu trường kinh tế, Ủy ban Đầu tư nước ngoài tại Mỹ đã được cấp quyền pháp lý nhiều hơn để sàng lọc các khoản đầu tư của Trung Quốc vào nước này nhằm ngăn chặn rò rỉ thông tin và công nghệ quan trọng. Ngoài ra, báo cáo của Ủy ban đánh giá kinh tế và an ninh Mỹ-Trung cũng nêu rõ cần bổ sung sự giám sát chặt chẽ các khoản đầu tư của các công ty Mỹ ở nước ngoài trước rủi ro an ninh quốc gia. Bởi hiện tại, chính quyền Trung Quốc ngày càng kiểm soát chặt chẽ nền kinh tế Trung Quốc. Nếu các công ty Mỹ quá phụ thuộc vào nguồn nhân lực giá rẻ của Bắc Kinh để thi công, thì thiệt hại tiềm tàng do bị cắt khỏi các nhà cung cấp này sẽ rất lớn. Bên cạnh đó, báo cáo cũng kêu gọi hạn chế mạnh mẽ hơn đối với đầu tư của Mỹ vào cổ phiếu và trái phiếu của Trung Quốc, đồng thời nêu bật lo ngại rằng các công ty Trung Quốc đang lách các quy định để niêm yết trên thị trường chứng khoán Mỹ.
Những nỗi lo về một cuộc khủng hoảng sẽ xảy ra ở eo biển Đài Loan không phải là nỗi lo xa khi những thông điệp răn đe từ quân đội Trung Quốc vẫn ngày ngày tiếp diễn trên vùng trời hòn đảo. Theo Taiwan News, 4 máy bay quân sự của Trung Quốc đã tiến vào vùng nhận dạng phòng không ADIZ của Đài Loan vào hôm thứ Tư 17 tháng 11, đánh dấu lần xâm nhập thứ 16 trong tháng này. Báo cáo từ Cơ quan Phòng vệ Đài Loan MND cho biết, một máy bay tình báo điện tử Thiểm Tây Y-8 của Quân đội Giải phóng Nhân dân Trung Quốc POA và một máy bay tác chiến điện tử Thiểm Tây Y-9 đã tiến vào góc Tây Nam của ADIZ Đài Loan vào ban ngày. Hai máy bay chiến đấu Shenyang J-16 cũng bay vào góc Tây Nam của khu vực trong đêm. Đáp lại, Đài Loan đã cử máy bay phát cảnh báo vô tuyến và triển khai hệ thống tên lửa phòng không để theo dõi các máy bay của POA. Thống kê cho thấy trong tháng này, Bắc Kinh đã gửi máy bay vào khu vực ADIZ Đài Loan gần như hàng ngày, chỉ trừ ngày 3 tháng 11. Chiến lược điều động máy bay quân sự gửi thông điệp răn đe gần như là chiêu bài ưa thích của Trung Quốc đối với hòn đảo, khi vừa có thể nhấn mạnh về lập trường một Trung Quốc, vừa có thể khiến hao tổn binh tài khí lực của quân đội Đài Loan trong các nhiệm vụ giám sát tăng cường phòng không. Kể từ tháng 9 năm ngoái, Trung Quốc đã tăng cường sử dụng chiến thuật bùm xám bằng cách thường xuyên đưa máy bay vào ADIZ của Đài Loan, với hầu hết các lần xuất hiện đều diễn ra ở góc Tây Nam của khu vực này. Trong bối cảnh mâu thuẫn gia tăng với Trung Quốc, Đài Loan đã cử 2 tàu ngầm Hải Long và tàu cảnh sát biển để tham gia cuộc tập trận gần đảo Ba Bình, thuộc quần đảo Trường Sa của Việt Nam bị Đài Bắc chiếm đóng trái phép. Cuộc tập trận đã được Cơ quan Phòng vệ hòn đảo báo cáo vào hôm 9 tháng 11. Tuy vậy, bất chấp là lý do gì và bất kể là quốc gia hay khu vực nào, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao nước ta khẳng định tàu ngầm Đài Loan diễn tập ở Trường Sa là xâm phạm chủ quyền Việt Nam, yêu cầu không tái diễn. Mọi hoạt động tuần tra diễn tập quân sự của Đài Loan tại vùng biển xung quanh đảo Ba Bình thuộc quần đảo Trường Sa là xâm phạm nghiêm trọng chủ quyền của Việt Nam với quần đảo này, đe dọa hòa bình, ổn định, an toàn, an ninh hàng hải, gây căng thẳng và làm phức tạp tình hình ở Biển Đông. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng cho biết trong cuộc họp báo thường kỳ vào hôm 18 tháng 11. Bà Hằng cũng nhấn mạnh lập trường của nước ta rằng Việt Nam kiên quyết phản đối, yêu cầu Đài Loan chấm dứt các hoạt động trái phép trên và không tái diễn trong tương lai. Việt Nam có đầy đủ bằng chứng lịch sử và cơ sở pháp lý để khẳng định chủ quyền đối với hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa phù hợp luật pháp quốc tế. Giới chức Đài Loan không cho biết cụ thể về thời gian và nội dung diễn tập, nhưng nói rằng tàu ngầm Hải Long có nhiệm vụ bảo vệ các tuyến hàng hải trong thời bình, cũng như tham gia tác chiến rải thủy lôi khi xung đột nổ ra. Ba Bình là đảo có diện tích tự nhiên lớn nhất thuộc quần đảo Trường Sa của Việt Nam. Đài Loan chiếm giữ trái phép đảo này và từng triển khai lực lượng thủy quân lục chiến đồn trú. Tuy nhiên, từ năm 2000, Đài Loan thay lực lượng đồn trú trên đảo Ba Bình bằng một đơn vị cảnh sát biển, được trang bị các loại vũ khí như súng máy, cối tầm xa. Người phát ngôn của Đại sứ quán Nhật Bản cho biết, vào hôm 17 tháng 11, Thứ trưởng Ngoại giao nước này Takeo Mori cùng những người đồng cấp Mỹ và Hàn Quốc là bà Wendy Sherman và ông Choi Jong-kun đã có cuộc hội đàm ba bên về tranh chấp lãnh thổ giữa hai nước Nhật-Hàn tại Washington. Dự kiến ba giới chức sẽ có cuộc họp báo chung sau cuộc gặp, nhưng phía Tokyo đã tuyên bố sẽ không có mặt trong buổi gặp với báo giới. Trước đó, hôm 16 tháng 11, người phát ngôn Đại sứ quán Nhật Bản Masashi Miyobuchi cho biết Tokyo phản đối mạnh mẽ chuyến thăm của người đứng đầu cơ quan cảnh sát Hàn Quốc NPA tới các đảo tranh chấp giữa hai nước mà Nhật Bản gọi là Takeshima, Hàn Quốc gọi là Dokdo. Trong trường hợp vô cùng nhạy cảm này, chúng tôi đã quyết định rằng việc tổ chức một cuộc họp báo chung là không phù hợp, ông Miyobuchi nêu quan điểm qua một email. Phát biểu trước báo giới, Thứ trưởng Ngoại giao Hàn Quốc Choi Jong-kun cho biết phía Nhật Bản đã thông báo cho họ về quyết định không tham gia cuộc họp báo ngay trước khi cuộc đàm phán ba bên bắt đầu. Bộ Ngoại giao Hàn Quốc không có bình luận thêm rằng động thái này của Nhật Bản có làm leo thang căng thẳng hay không, nhưng khẳng định lập trường của Seoul vẫn không thay đổi rằng Dokdo là lãnh thổ của Hàn Quốc về mặt lịch sử, địa lý và luật pháp quốc tế. Sau cùng, chỉ còn Thứ trưởng Ngoại giao Mỹ Wendy Sherman ở lại trả lời những câu hỏi của báo giới. Hai người đồng cấp của bà là Thứ trưởng Ngoại giao Hàn Quốc Choi Jong-kun và Thứ trưởng Ngoại giao Nhật Bản Takeo Mori đều vắng mặt sau cuộc gặp ba bên. Bà Sherman cho biết giữa Nhật-Hàn đang tồn tại một số khác biệt vẫn tiếp tục được giải quyết và lưu ý việc hai nước hủy bỏ buổi họp báo chung không liên quan đến cuộc họp ba bên trước đó. Theo mô tả của nữ Thứ trưởng, bà và hai người đồng cấp đã có một cuộc hội đàm mang tính xây dựng. Được biết mối quan hệ giữa Nhật-Hàn căng thẳng do chưa tìm được tiếng nói chung trong vấn đề lịch sử, nhất là giai đoạn Nhật Bản chiếm đóng Hàn Quốc vào những năm 1910-1945. Những mâu thuẫn thời quá khứ chưa được giải quyết đã kéo theo những cuộc chiến thương mại ăn miếng trả miếng kịch liệt giữa hai nước trong những năm gần đây.
Hôm 17 tháng 11, hãng thông tấn Interfax đưa tin quân đội Nga cho biết sẽ thành lập trung đoàn lính dù mới trên bán đảo Crimea, được Nga sáp nhập từ Ukraine vào năm 2014, hoàn tất quá trình cải tổ lực lượng mà Bộ trưởng Quốc phòng Sergei Shoigu đã công bố hồi tháng 3. Đồng thời, Moscow cũng lên tiếng phản đối một thỏa thuận khung. Theo đó, Anh Quốc tài trợ tài chính để Ukraine nâng cao năng lực hải quân thông qua việc mua thêm tên lửa, đóng tàu tên lửa và xây dựng căn cứ hải quân trên biển Azov. Trong cuộc họp báo hàng tuần, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova cho biết, chúng tôi xem động thái mới đây là bằng chứng thực tế nhất về việc Anh đang gia tăng hoạt động quân sự ở các quốc gia giáp biên giới với Nga, đặc biệt là Ukraine. Bình luận về thỏa thuận Anh-Ukraine, Bộ trưởng Quốc phòng hai nước cho biết trong một tuyên bố chung, chính phủ của chúng tôi không muốn trở thành đối thủ hoặc tìm cách bao vây làm suy yếu Liên bang Nga. Chúng tôi chỉ đang hành động để đối phó với việc Nga xây dựng quân đội và tăng cường hoạt động quân sự xung quanh biên giới Ukraine. Trong khi đó, Nga liên tục lên tiếng phản đối kịch liệt việc phương Tây hỗ trợ quân sự dưới bất kỳ hình thức nào cho Ukraine, chưa nói đến khả năng nước này được trở thành thành viên của Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO hay không. Đồng thời, Moscow cũng tố Kiev cùng Washington và các đồng minh có hành vi gây bất ổn ở Biển Đen. Liên quan đến cuộc khủng hoảng di cư ở biên giới giữa Belarus và các nước thành viên của Liên minh châu Âu EU, hôm 17 tháng 11, EU tuyên bố sẽ cung cấp gói viện trợ 700.000 euro, bao gồm thực phẩm, chăn màn và nhiều khoản hỗ trợ khác cho những người di cư ở biên giới Belarus. Động thái này được đưa ra sau khi khối Liên Âu đã vấp phải nhiều chỉ trích quốc tế rằng vì một mối thù Đông Tây mà liên minh này thờ ơ, không ra tay giúp đỡ hàng nghìn người bị mắc kẹt trong rừng giữa trời đông buốt giá. Hiện vài nghìn người di cư bị mắc kẹt ở biên giới Ba Lan, Belarus đã phải cắm trại trong rừng khi mùa đông đến gần. Họ chịu sương giá và dần kiệt sức. Kể từ khi cuộc khủng hoảng bắt đầu vào mùa hè này, có ít nhất 8 người đã thiệt mạng. Bà Ursula von der Leyen, Chủ tịch Ủy ban châu Âu, đã công bố khoản viện trợ và gửi thông điệp đến Tổng thống Belarus Alexander Lukashenko. Chúng tôi sẵn sàng làm nhiều hơn thế, nhưng Belarus phải ngừng chiêu dụ người dân và đẩy họ vào con đường đầy rủi ro, bà nói. EU đã nhiều lần cáo buộc chính quyền Minsk dùng người di cư làm quân cờ chính trị, khuyến khích họ vượt biên trái phép vào châu Âu để trả đũa những bằng trừng phạt mà khối đã áp đặt lên Belarus do cáo buộc vi phạm nhân quyền. Phía chính quyền Tổng thống Lukashenko đã phủ nhận cáo buộc cố tình gây ra cuộc khủng hoảng, nhưng ông vẫn nêu điều kiện chỉ chia tay hợp tác với châu Âu giải quyết vấn đề khi EU dỡ bỏ các biện pháp trừng phạt. Chỉ trong 3 ngày, Thủ tướng Đức Angela Merkel đã điện đàm 2 lần với Tổng thống Belarus Alexander Lukashenko, một động thái cho thấy khối Liên Âu đang nỗ lực nhanh chóng giải quyết tình hình căng thẳng ở biên giới. Trong đó, bà Merkel nhấn mạnh sự cần thiết trong việc phối hợp với Cao ủy Liên Hợp Quốc về người tị nạn, Tổ chức Di cư Quốc tế và sự hợp tác của Ủy ban châu Âu để cung cấp viện trợ nhân đạo và các cơ sở hồi hương cho những người di cư. EU cũng đã kêu gọi Nga thuyết phục ông Lukashenko chấm dứt cuộc khủng hoảng. Moscow đã công khai ủng hộ Kiev thông qua tập trận chung với nước này ở gần biên giới. Tuy vậy, Nga vẫn đề nghị làm trung gian hòa giải hai bên. Hiện Liên minh châu Âu đã đưa ông Lukashenko và hàng chục quan chức nhà nước Belarus vào danh sách đen, đồng thời giáng thêm các đòn trừng phạt kinh tế lên đất nước này. Ngày 17 tháng 11 vừa qua được xem là một ngày chết chóc nhất trong suốt một tháng mà hàng nghìn người Sudan xuống đường biểu tình chống lại sự cai trị của quân đội. Ít nhất 15 người đã bị lực lượng an ninh bắn gục, hàng chục người khác bị thương. Kể từ ngày 25 tháng 10, thời điểm quân đội Sudan tiến hành một cuộc đảo chính, người dân nước này đã tổ chức các cuộc tuần hành khắp thủ đô Khartoum và các thành phố Bari, Omdurman để yêu cầu quân đội trao trả quyền lực cho chính quyền dân sự. Các nhân chứng cho biết lực lượng an ninh đã bắn đạn thật và hơi cay để ngăn chặn các cuộc biểu tình ở cả 3 thành phố. Nhóm các bác sĩ Sudan có liên kết với phong trào biểu tình cho biết các lực lượng đảo chính đã sử dụng đạn thật ở các khu vực khác nhau của thủ đô và có hàng chục người bị thương do trúng đạn, một số người rơi vào tình trạng nguy kịch. Bari là nơi chứng kiến cuộc đụng độ đẫm máu nhất. Tính cả số người tử vong vào hôm 17 tháng 11, đến nay đã có 39 người biểu tình thiệt mạng trong các cuộc đụng độ. Hiệp hội chuyên gia Sudan SBA, tổ chức dẫn đầu các cuộc biểu tình cho biết Paris chưa bao giờ xảy ra tình trạng bạo lực khủng khiếp như ngày nay. Kể cả dưới chế độ cũ, các lực lượng đảo chính đang thẳng tay đàn áp và bóp nghẹt các cuộc biểu tình. Trước đó, trên một con đường chính ở Khartoum, những người biểu tình đã đốt lốp xe và hô vang người dân đang mạnh mẽ hơn và sẽ không bao giờ có chuyện đầu hàng. Những người khác mang theo ảnh của những người thiệt mạng trong các cuộc biểu tình trước đó và của ông Abdallah Hamdok, thủ tướng dân sự bị quản thúc tại gia trong cuộc đảo chính, với khẩu hiệu chính sách đến từ đường phố, không phải từ Đại Bác. Hình ảnh các cuộc biểu tình ở các thị trấn bao gồm Port Sudan, Kassala, Dongola, Wad Madani và Chenia
cũng đã được đăng tải trên khắp các trang mạng xã hội. Các nhân chứng cho biết, lực lượng an ninh đã được triển khai dày đặc trên các tuyến đường và giao lộ chính, các cây cầu bắc qua sông Nin đã bị phong tỏa. Hiện chưa có bình luận từ lực lượng an ninh và đại diện cảnh sát. Tuy nhiên trước đó, tướng Abdel Fattah al-Burhan, người dẫn đầu cuộc đảo chính, đã nói rằng quân đội cho phép các cuộc biểu tình ôn hòa và không hề giết hại những người biểu tình. Trợ lý Ngoại trưởng Mỹ phụ trách các vấn đề châu Phi, Molifi cho biết trong một dòng tweet, "Tôi rất đau buồn trước những báo cáo về bạo lực và thiệt hại về nhân mạng ở Sudan. Chúng tôi lên án mọi hành vi bạo lực đối với những người biểu tình ôn hòa và kêu gọi các bên tôn trọng và bảo vệ nhân quyền ở Sudan." Trước tình trạng giá nhiên liệu tăng cao, Tổng thống Mỹ Joe Biden hôm thứ Tư 17 tháng 11 cho biết đã có nhiều bằng chứng về hành vi tăng giá bất hợp pháp của các công ty dầu khí đẩy người tiêu dùng vào tình trạng khốn đốn, đồng thời yêu cầu Ủy ban Thương mại Liên bang FTC tìm hiểu sâu hơn về hành vi bất hợp pháp này. Theo Reuters, FTC đã được yêu cầu bắt tay vào công việc điều tra từ tháng 8, nhưng trước thực tế giá vẫn tăng cao ngất ngưỡng, Tổng thống Biden đã gia tăng áp lực cho cuộc điều tra. Trong một lá thư gửi Chủ tịch FTC Lina Khan, ông Biden viết, "Tôi không chấp nhận những người Mỹ chăm chỉ để rồi phải chi trả nhiều tiền hơn cho xăng vì hành vi có khả năng bất hợp pháp của các công ty dầu khí." Nhà Trắng đang cố gắng làm những gì có thể để giảm giá xăng dầu khi mà giá đang tăng vọt lên mức cao nhất trong 7 năm, góp phần vào sự gia tăng lạm phát trên diện rộng chưa từng thấy trong 3 thập kỷ. Vấn đề đáng nói mà ông Biden nêu ra đó là giá các công ty năng lượng trả cho xăng không tinh chế đã giảm trong tháng qua, trong khi giá xăng đến tay người tiêu dùng thì vẫn tăng. Đồng thời, ông Biden nhấn mạnh 2 trong số các công ty dầu khí lớn nhất của Mỹ đang trên đà tăng gần gấp đôi thu nhập ròng của họ so với năm 2019. Người phát ngôn của FTC cho biết họ cũng lo ngại về các vấn đề được nêu trong bức thư của Nhà Trắng và Ủy ban Thương mại đang xem xét tình hình. 2 công ty dầu khí lớn nhất ở Mỹ, Exxon và Chevron, đã không trả lời ngay lập tức yêu cầu bình luận. Được biết, xếp hạng tín nhiệm dành cho ông Biden đã giảm xuống mức thấp nhất kể từ khi ông nhậm chức trong những tháng gần đây trước bối cảnh người tiêu dùng lo ngại về giá cả tăng. Trong lúc đó, Ngoại trưởng Hoa Kỳ Antony Blinken đang có chuyến công du châu Phi đến Kenya, Nigeria và Senegal. Vào hôm thứ Tư 17 tháng 11, khi đến thăm Kenya, ông Blinken đã nhắc lại lời kêu gọi ngừng bắn vô điều kiện trong cuộc xung đột Ethiopia. "Bây giờ tôi thực sự tin rằng có một cơ hội và hơn cả một cơ hội, một sự cần thiết tuyệt đối để tất cả các bên dừng lại, đối thoại, rút lui để nhận được hỗ trợ nhân đạo và cuối cùng là cùng ngồi lại thương lượng và thông qua những khác biệt đã xuất hiện trong năm qua", Blinken lưu ý. Theo Reuters, cuộc chiến ở miền Bắc Ethiopia, cuộc đảo chính ở Sudan và cuộc bầu cử bị trì hoãn từ lâu ở Somalia sẽ là những chủ đề chính trong chương trình nghị sự cùng với biến đổi khí hậu. Ông Blinken cho biết vẫn còn thời gian để lệnh ngừng bắn thành công trong cuộc chiến lâu năm của Ethiopia và cho biết Mỹ quan ngại sâu sắc về mối đe dọa xung đột có thể tràn sang vùng sừng châu Phi. Xung đột ở Ethiopia đã khiến hàng nghìn người thiệt mạng, hơn 2 triệu người khác phải rời bỏ nhà cửa và khiến 400.000 người ở Tigray phải đối mặt với nạn đói. Liên quan đến nỗ lực đẩy lùi dịch bệnh ở Hoa Kỳ, Cố vấn phụ trách vấn đề COVID-19 Jeff Zients của Nhà Trắng hôm thứ Tư 17 tháng 11 cho biết, nước Cộng hòa đang có kế hoạch đầu tư hàng tỷ đô la vào việc mở rộng năng lực sản xuất vaccine COVID-19 và cung cấp thêm 1 tỷ liều mỗi năm. Các nhà hoạt động xã hội đã gây áp lực yêu cầu chính quyền của Tổng thống Joe Biden phải tăng cường cung cấp vaccine cho các nước nghèo hơn. Ông Zients cho biết chính phủ đang chuẩn bị cung cấp cho các nhà sản xuất vaccine mRNA sự trợ giúp đáng kể để mở rộng cơ sở hạ tầng và năng lực, bao gồm cơ sở vật chất, thiết bị, nhân viên hoặc đào tạo. Hiện tại, Pfizer-BioNTech và Moderna là những nhà sản xuất vaccine mRNA duy nhất. Mặc dù ông Zients cho biết các nhà thầu phụ của những công ty này cũng sẽ được đưa vào danh sách. Việc sản xuất sẽ bắt đầu vào nửa cuối năm 2022. Cố vấn Nhà Trắng nói thêm, việc đầu tư vào sản xuất vaccine là một phần của quan hệ đối tác công tư nhằm giải quyết nhu cầu vaccine của nước Mỹ và trên toàn thế giới, cũng như chuẩn bị cho các làn sóng đại dịch khác trong tương lai. Kế hoạch này sẽ được thanh toán bằng nguồn vốn từ Kế hoạch giải cứu Hoa Kỳ đã được Tổng thống Biden ký thành luật vào tháng 3. Trước mắt, chương trình sẽ cung cấp một lượng đáng kể liều vaccine COVID-19 với giá rẻ để sử dụng trên toàn cầu. Về lâu dài, nó sẽ giúp thiết lập năng lực sản xuất bền vững trong nước để nhanh chóng sản xuất vaccine cho các mối đe dọa trong tương lai, Cố vấn Zients lưu ý. Ông Zients còn cho biết 80% người Mỹ từ 12 tuổi trở lên đã được tiêm ít nhất một liều vaccine COVID-19, đánh dấu một cột mốc quan trọng trong nỗ lực hạn chế sự lây lan của loại virus chết người này. Ngoài ra, Cố vấn Nhà Trắng cũng cho biết 2,6 triệu trẻ em từ 5 đến 11 tuổi đã được tiêm mũi vaccine COVID-19 đầu tiên vào cuối ngày thứ Tư 17 tháng 11.
Còn tại Pháp, tình hình dịch Covid-19 cũng đang trở nên tồi tệ. Hôm 17 tháng 11, lần đầu tiên nước này ghi nhận hơn 20.000 ca nhiễm virus SARS-CoV-2 kể từ ngày 25 tháng 8, thời điểm đợt dịch thứ 5 có dấu hiệu bùng phát. Theo Bộ Y tế Pháp, tính đến ngày 17 tháng 11, nước này đã phát hiện tổng cộng 7,33 triệu trường hợp dương tính với nCoV. Số ca mắc mới mỗi tuần trên 100.000 người đã tăng thêm lên 129. Mặc dù con số này vẫn thấp hơn nhiều so với các nước láng giềng như Đức, Anh và Bỉ, nhưng đây cũng là tỷ lệ tăng đáng kể. Tuần này, số lượng bệnh nhân mắc Covid-19 tại các bệnh viện Pháp tăng hơn 10% so với tuần trước, với hơn 7.500 ca. Số bệnh nhân phải điều trị tích cực tăng lên 1.300. Nước này cũng ghi nhận 56 trường hợp tử vong do Covid-19 mới, nâng tổng số ca tử vong lên hơn 118.000 người. Người phát ngôn chính phủ Gabriel Attal cho biết Pháp đang bị ảnh hưởng bởi làn sóng dịch coronavirus lần thứ 5, nhưng hiện chưa có biện pháp hạn chế bổ sung nào được xem xét trong các chương trình nghị sự. Chính phủ hy vọng rằng tỷ lệ tiêm chủng cao sẽ hạn chế tỷ lệ người mắc nCoV phải đến bệnh viện điều trị. Tuy nhiên, cố vấn khoa học hàng đầu của chính phủ Pháp Jean-François Denfraisy cho rằng các nhà chức trách có thể cần phải yêu cầu các công ty khuyến khích nhân viên làm việc tại nhà để giảm tình trạng lây nhiễm. Tình trạng mất an ninh tại bang du lịch Quintana Roo ở Mexico đã khiến quốc tế gia tăng lo ngại trong thời gian gần đây, khi mà tin tức về cái chết của 2 du khách tại khu nghỉ mát Tulum trong một vụ xả súng, cùng những người bị kẹt trong một cuộc hỗn chiến khác giữa các băng nhóm buôn bán chất cấm, đã làm rúng động dư luận. Vào hôm thứ Tư 17 tháng 11, Tổng thống Mexico Andrés Manuel López Obrador cho biết ông đã gửi 1.500 binh sĩ vệ binh quốc gia tới các thành phố ở bang du lịch Quintana Roo sau khi bạo lực gia tăng. Ông Obrador phát biểu từ Cancun trong cuộc họp báo hàng ngày của mình và giải thích hoạt động tăng cường an ninh sẽ bắt đầu trong những ngày tiếp theo. Chúng tôi sẽ tăng cường giám sát sự hiện diện của lực lượng an ninh quốc gia ở 11 thành phố tự trị của Quintana Roo, nhưng đặc biệt là ở các thành phố du lịch, ông nói. Tổng thống López Obrador giải thích thêm quân đội sẽ đóng quân thường trực trong khu vực và sẽ tập trung vào công tác tình báo. Bạo lực liên quan đến các băng đảng buôn bán chất cấm được cho là nguyên nhân dẫn đến hàng nghìn vụ giết người ở Mexico mỗi năm. Tính đến tháng 9 năm nay, 21.495 người đã chết vì bạo lực liên quan đến các cuộc giao tranh băng đảng, nghĩa là trung bình gần 2.400 người tử vong mỗi tháng. Trong cuộc họp báo vào hôm thứ Tư 17 tháng 11, nhà lãnh đạo Mexico cũng phát biểu về cuộc gặp sắp tới tại Washington với Thủ tướng Canada Trudeau và Tổng thống Mỹ Biden vào thứ Năm 18 tháng 11 trong hội nghị thượng đỉnh Bắc Mỹ. Điều chúng tôi muốn là giá điện không tăng và ngăn chặn sự lạm dụng từ các công ty tư nhân, đặc biệt là các công ty nước ngoài, Tổng thống López Obrador nhấn mạnh. Các nhà lãnh đạo doanh nghiệp tư nhân và các quan chức nước ngoài cũng đã bày tỏ lo ngại về dự luật và cơ hội ngăn cản đầu tư tư nhân vào Mexico. Hãy kết thúc bản tin hôm nay bằng những hình ảnh tuyệt đẹp về một loạt các tác phẩm âm thanh và ánh sáng đều màu sắc của công viên Windsor Gray. Công viên có mối liên hệ mật thiết với Hoàng gia Anh. Dự án công viên ánh sáng này sẽ bắt đầu mở cửa cho công chúng từ thứ Năm 18 tháng 11 và hứa hẹn mang đến những màn trình diễn mãn nhãn. Đây là chương trình ánh sáng đầu tiên được tổ chức tại công viên Windsor Gray và chúng tôi rất vui mừng được mang nó đến với bạn trong năm nay. Ông Richard Guest Gorno, Phó Chủ tịch Nghệ thuật và Giải trí của IMG nói với Reuters tại sự kiện khai mạc vào thứ Tư 17 tháng 11. Du khách sẽ được chiêm ngưỡng một số công trình lắp đặt ánh sáng đáng kinh ngạc như Thánh đường ánh sáng với kiến trúc cầu kỳ. Không chỉ thỏa sức chụp ảnh với các công trình bắt mắt, công chúng còn được xem các buổi chiếu phim 3D giữa rừng cây. Các thành viên Hoàng gia Anh cũng rất được mong đợi sẽ đến tham quan công viên cùng người dân. Công viên ánh sáng Windsor Gray Park Illuminated sẽ hoạt động cho đến ngày 9 tháng 1 năm 2022. Những thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin quốc tế sáng hôm nay. Cảm ơn quý khán giả đã theo dõi. FBNC sẽ tiếp tục cập nhật những tin tức nóng và mới nhất trên thế giới trong những bản tin tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại!